Mình là Xuân Blooming, mình là tác giả của cuốn sách này Different Kind of Bear. Nếu mà các bạn thích thì các bạn có thể tra ở trên Google. Còn hôm nay mình muốn làm một video đầu tiên bằng tiếng Việt, bởi vì mình là người Việt Nam. Hiện tại mình đang sinh sống ở nước Đức. Mình muốn làm kênh YouTube video về tiếng Anh, nhưng mà thích tiếng Việt cho nên là mình sẽ video đầu tiên của mình nhất định phải là tiếng Việt, bởi vì mình là người Việt Nam. Đầu tiên mình cũng xin lỗi mọi người là bình thường mình muốn làm một cái video thật là chỉnh chu, nhưng mà mình không có giờ. Hiện tại thì mình lấy cái thời gian cuối tuần là ngày mình rảnh nhất. Nhiều khi cuối tuần mình cũng phải làm việc. Hôm nay á, cái con mắt của mình ở đây nó bị sưng một tí xíu. Mình bị 2 cái lông mi nó rơi bên trong cái con mắt á, thì lâu lâu nó sẽ bị nhiễm trùng và mình phải dùng kem với lại nước nhỏ mắt để làm cho nó đỡ sưng hơn. Thì nói chung là đây là cái vấn đề bên trong con mắt. Nhưng mà bây giờ vấn đề chính mình muốn nói ở đây là sao ta? Ngoài ra mình không chỉ là viết sách mà mình còn là một Koe, có nghĩa là mình rất là thích một nhóm nhạc K-pop mới nổi gần đây tên là Cortez. Thì mình nghĩ là chắc nhiều bạn ở Việt Nam thì sẽ biết cái nhóm nhạc này, đó là bài Red Red. Hình như người ta nhảy như vậy nè. Nhưng mà mình không có biết nhảy, mình không có giỏi nhảy nên là mình không có biết. Thì chắc mình biết mọi người ở đây sẽ biết bài Red Red, trong tiếng Hàn hình như là Red Red. Mình nghĩ là vậy, mình không biết có đúng hay không. Chủ đề hôm nay ngồi nói về mình thì chán lắm, thì mình cũng chả biết gì để nói. Thì mình là tác giả của cuốn sách này. Cuốn sách này được viết bằng tiếng Anh. Đây là bên trong của cuốn sách thì mình muốn cho các bạn xem. Thì nói về một chú gấu panda, một chú gấu trúc tên là Momo. Vì một cái biến cố gia đình thì gia đình của Momo phải từ bỏ quê hương và đi qua một vùng đất khác. Vùng đất khác thì mình lấy bối cảnh là ở châu Âu. Cụ thể là ở châu Âu bình thường là sẽ có 4 mùa: xuân, hạ, thu, đông. Thì trong cuốn sách này mình có nói về mùa xuân và mùa hạ, và cái kiến trúc mình cố ý là sẽ lấy pha trộn hết tất cả kiến trúc của châu Á để nói về gia đình và làng quê của cái chú gấu trúc Momo này. Và sau đó là khi mà đổi cảnh thì mình lấy kiến trúc của phương Tây, từ ngôi nhà làng quê cho cách ăn mặc. Thì khi mà các bạn đọc kỹ cuốn sách này thì các bạn sẽ thấy là bối cảnh nó thay đổi ở đâu, và gia đình Momo cũng có thay đổi để hợp với lại cái truyền thống ở bên nước khác. Giống như là ở Việt Nam mình có câu là nhập gia tùy tục, thì mình biết cái câu đó thì mình cũng đưa vào cái cuốn sách này. Thì mình nghĩ đây là một cuốn sách mà không chỉ cho trẻ em mà người lớn cũng có thể đọc được, bởi vì cuốn sách này nói về tính nhân văn của con người nhiều hơn là nói về những cái điều mà buồn cười, mắc cười, chuyện hài. Thì cũng có một chút chuyện hài thì nó nằm trong cái cuốn sách này. Thì bây giờ mình sẽ không nói về mình nữa, bởi vì nói về mình vòng vòng thì cũng chỉ có nhiêu đó. Nhưng mà nếu mà các bạn có thời gian thì các bạn lên Google tra, thì mình nói rất nhiều về mình trên đó, và mình sợ các bạn sẽ chán. Cho nên quay lại mình sẽ nói và kể về Cortez, nhóm nhạc mình rất là yêu thích, và mình quyết định trở thành thành viên tham gia fan club của Cortez, tức là fan club. Thì mình là Core. Bình thường mình nghe rất là nhiều nhạc K-pop, nhưng mà khi mà mình nghe bài Red Red của Cortez với lại cách ăn mặc của các bạn rất là giản dị, thì mình quyết định sẽ tham gia fan club của các bạn ấy
để ủng hộ các bạn ấy. Lý do mà mình tham gia fan club của Cortex là bởi vì mình xem tất cả các vlog của các bạn ở trên YouTube và trên kênh Weverse, thì mình thấy các bạn rất là cố gắng và các bạn rất là có cái sự đam mê trong âm nhạc. Thì mình thấy là giống mình quá, mình đồng cảm là bởi vì mình có đam mê trong viết sách. Mình rất là thích viết sách và mình đã viết từ khi mà còn rất nhỏ. Thì mình không có nói dốc với các bạn là mình được ông bà mình dạy cho viết chữ và đọc sách rất là sớm, cho nên là mình biết viết và biết đọc báo lúc mình học mẫu giáo. Lúc đó là học mẫu giáo gửi, thì mình biết viết và biết đọc khi rất là sớm so với các bạn cùng tuổi. Năm lớp 1 và lớp 2 mình bắt đầu viết truyện. Nói chung là mình bịa tất cả những câu chuyện để mình viết. Thì mình thấy là ở trong nhóm Cortex thì có một bạn tên là Martin là thích viết nhạc và làm nhạc. Và tất cả những thành viên còn lại cũng vậy. Họ đánh đổi tất cả mọi thứ tự do, kể cả James xa gia đình để đi qua Hàn Quốc làm idol. Thì nói chung là chắc hẳn các bạn cũng biết, bởi vì nếu mà các bạn coi kênh của mình thì chắc chắn là các bạn biết Cortex. Nói chung là cái tên nhóm thì khó đọc quá. Mình chỉ biết là bên Hàn là Cortex, có nghĩa là Color Outside the Light. Thì cái nhóm này mình có coi YouTube thì mình thấy các em có đi qua Mỹ từ khi rất là nhỏ để học làm nhạc, và không phải các em sống sung sướng gì đâu, thì các em cũng giống như là đi học nội trú mà sống chung với các thành viên trong nhóm, sống chung với lại quản lý. Thì các bạn biết mỗi người mỗi tính cách, sống chung rất là khó, và ngược lại là các em cũng ăn không có sung sướng gì đâu. Các em cũng mình thấy là cái cách các em ăn toàn là đồ fast food với lại mì gói, uống nước ngọt, uống rất nhiều nước ngọt. Thì mình nghĩ là do các em vận động nhiều, tập nhảy nhiều nên là uống nước ngọt. Nhưng mà các em chỉ mới 17, 18 tuổi mà cái suy nghĩ của các em rất là trưởng thành, rất là nghiêm túc trong công việc và đam mê. Mình thấy bản thân của mình trong đó lúc mình còn nhỏ, mình thấy rất là cảm động, và mình rút ra một câu là khi mà mơ ước của các bạn đủ lớn mà các bạn quyết tâm cái mơ ước của các bạn tới cùng, thì các bạn sẽ thì cái ước mơ đó nó sẽ đưa các bạn đi xa hơn các bạn tưởng tượng nữa. Giống như mình mê viết sách quá mà không biết sao mà từ Việt Nam mình văng cái đùng qua bên Đức luôn, thì cái đó mình cũng không biết. Và nói thật với các bạn là làm nghệ sĩ rất là, dù ở ngoài mình vui vẻ nhưng mà bên trong rất là cô đơn. Và kiểu giống như là khi mà mình viết cuốn sách á, mình không biết là có ai đọc cuốn sách của mình hay không, là bởi vì mình mới quá, nhiều người không có biết, mình không có tiếng tăm, mà mình cũng không phải TikToker, influencer để mà mọi người biết tới mình nhiều hơn. Thì mình coi tư liệu của các em Cortex nhóm này nè, thì mình thấy là các em cũng có những cái điều, những câu hỏi mà các em không biết là nhạc của mình có ai nghe hay không, nghe có thích hay không, điệu nhảy của mình có đủ bắt mắt chưa, thì rất rất là nhiều câu hỏi. Và nói thật với các bạn là khi mà mình làm về nghệ thuật thì mình rất là mong mình có một nhóm bạn, kiểu như bạn mà mình không biết, mà có nghĩa là nhóm fan ủng hộ và ủng hộ tới cùng cái người nghệ sĩ đó. Và tới bây giờ thì mình rất là biết ơn từng người ủng hộ mình, mua sách của mình và đọc sách của mình. Thậm chí là có những người cũng góp ý về sách của mình rất là biết ơn từng người một. Cho nên là nhóm Cortex, các em cũng y chang như vậy. Mình rất là thích các em,
mình ủng hộ các em và mình muốn theo dõi các em. Và mình thấy điều đó là các bạn Việt Nam cũng rất ủng hộ các em, thậm chí các bạn quảng cáo trên các đàn LED ở thành phố Hồ Chí Minh, và các bạn có làm rất là nhiều kênh TikTok, YouTube về các em để cho mọi người biết đến các em nhiều hơn. Thì mình rất là vui, bởi vì đối với những người làm nghệ thuật thì cái đó rất là một cái niềm rất là vui. Cho nên là những người làm nghệ thuật giống như mình và Cortis thì tụi mình làm việc 24/7, tức là người bình thường sẽ làm việc 8 tiếng một ngày, nhưng mình viết sách mình làm việc hơn 8 tiếng một ngày. Và thậm chí cái lúc mà gần xuất bản thì mình phải làm việc 24/24, tức là mình ngủ cũng không được luôn. Mình mong là trời mau sáng dậy để mình tiếp tục mình làm việc, và team của mình cũng y chang như vậy. Thì coi vlog của các em thì mình thấy các em cũng giống như vậy, nhưng mà cái năng lượng của các em là các em cố gắng 200%, tức là hơn người bình thường nữa. Thì mình rất là khâm phục các em. Khi mà mình theo dõi livestream của các em trên Weverse thì mình thấy có một số bạn có để lại những bình luận không có hay lắm, nghe nó người đọc hơi khó chịu một chút. Về các em thì mình nghĩ là các bạn thương mến các em, nhưng mà cũng tiết chế lại một chút, là bởi vì đối với 17, 18 tuổi thì đọc những cái bình luận đó thì nó không có được hay cho lắm. Nói chung là mỗi người có cảm xúc, hở mấy ai mà bình luận không có hay về mình một chút xíu nào thì mình cũng cảm thấy rất là buồn, thậm chí là buồn mấy ngày. Bởi vì nói chung là chắc là có tâm hồn nghệ sĩ, nói là không để ý lơ là sai, là cũng buồn một chút. Nhưng mà bởi vì mình làm cái nghề này rồi, là mình đã chạy trên một cái đường băng thì mình phải chạy miết, chứ mình không có thắng lại được, để hồi phục cái tâm lý của mình rồi mình bay tiếp. Không có ai trên đời, không có ai làm được như vậy cả, bởi vì chúng ta là con người. Cho nên là mình hy vọng các bạn ủng hộ các em, nhưng mà đừng có bình luận những cái vấn đề quá nhạy cảm ở trên đó. Mình nghĩ là các em đã ra mắt rất là thành công. Các em cố gắng và các em có thấy được sự thành công đó. Thì mình nghĩ là nếu mà các bạn thắc mắc không biết Cortis là ai thì các bạn bật YouTube vlog, các bạn coi hết tất cả các video, các vlog của các em thì các bạn sẽ thấy được sự cố gắng, nhiệt huyết trong đó, cố gắng vì đam mê. Thì mình cũng nói luôn là khi mà mình quyết định theo đuổi một cái đam mê tới cùng thì cái đam mê đó sẽ đưa các bạn đi xa, xa rất là xa, xa hơn các bạn tưởng tượng luôn. Mình cũng không biết diễn tả sao thì mình nói như vậy. Sau cái vlog này, nếu mà mình nói có những gì không hay thì mình mong các bạn bỏ qua cho mình. Tự nhiên cái bây giờ mình dùng kênh YouTube của mình để mình quảng cáo cho Cortis thì mình thấy nó lạ lạ, nhưng mà mình nghĩ là bây giờ mình thích làm sao thì mình làm thôi, bởi vì dù sao đây cũng là kênh của mình. Các bạn cứ coi và các bạn sẽ theo dõi. Thì gần đây mình thấy Martin cực kỳ cố gắng và em ấy cũng cố gắng để giảm cân, thì mình thấy cái đó là đúng là hy sinh vì nghệ thuật, thì chắc các bạn sẽ nghe về cái đó nhiều. Thì đối với những người làm nghệ thuật thì cái đó là chuyện bình thường, nhưng mà đối với những người mà bình thường giống như mình thì cái việc mà giảm cân hay là cái việc phải vận động 24/7, luyện tập 24/7 thì mình nhảy mình chịu hông được, bởi vì mình là một con người sinh ra không phải để tập thể dục, nói thật là vậy. Mình nói chung là nghe tới chạy bộ, tập thể dục, mình rất là sợ. Hồi nhỏ thì mình rất là thích nhảy, mình còn có ý định là tham gia K-pop, mình muốn đi qua Hàn Quốc để mình làm idol, nhưng mà thính lực của mình không cho phép, đó là
Tai của mình thì mình có mang máy trợ thính hai bên, mình hông có nghe rõ thì sao mà mình hát theo nốt kịp với lại các bạn kia được. Thì cái đó thì nó không nên, thì dòng đời xô đẩy. Mình là một người viết sách, mình là một tác giả, thì nếu mà các bạn thích xem hay là thắc mắc những gì về mình, hoặc là các bạn muốn hỏi gì về Cortez thì mình sẵn sàng trả lời ở comment. Bởi vì mình là mình là một core, mình rất là ủng hộ Cortez, cho nên là các bạn hỏi gì về các em ấy mình cũng biết. Mình nghĩ là video của mình tới đây là xong rồi. Mình cảm ơn các bạn đã xem video tiếng Việt của mình, và mình rất vui nếu mà các bạn cũng ủng hộ mình giống như ủng hộ Cortez. Và một lần nữa mình xin giới thiệu với các bạn, mình là Xuân Blumen. Bây giờ thì mình xin kết thúc video tại đây, và mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video và nghe mình nói chuyện tào lao. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Đây là con mắt bị thương của mình.